Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 244 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, phụ nữ khi bước vào tuổi dậy thì sẽ bắt đầu xuất hiện hiện tượng kinh nguyệt hàng tháng. Kinh nguyệt có vai trò quan trọng không những đối với sức khỏe sinh sản mà còn phản ánh sức khỏe toàn thân của chị em. Tuy nhiên, vẫn còn không ít chị em, đặc biệt là các em gái mới lớn, còn e ngại khi đề cập đến vấn đề này. Nên khi gặp các bệnh lý liên quan, chị em rất là bối rối. Để giúp chị em có những kiến thức cơ bản về kinh nguyệt, giúp chị em chủ động chăm sóc sức khỏe cho bản thân. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức tuần này, chúng tôi mời quý vị cùng trò chuyện với bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp chúng ta tìm hiểu về các vấn đề tế nhị của mình. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức ngày hôm nay ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên. Dạ, câu hỏi đầu tiên Ngọc Quyên muốn hỏi bác sĩ là xin bác sĩ cho biết một cách khái quát nhất về kinh nguyệt của chị em phụ nữ ạ. Ngọc Quyên biết là đối với các cái bé gái mà khi mà các bé đến cái tuổi dậy thì đó, Dạ. thì vào một cái ngày đẹp trời nào đó thì tự nhiên các cái bé gái phát hiện là ở dưới cái đáy quần lót của các bé đó nó có những cái vệt mà nâu, cái vệt máu màu đỏ. Có nhiều em nó hốt hoảng không biết cái chuyện gì xảy ra. Dạ. Thì đó chính là cái dấu hiệu đầu tiên báo hiệu là bé đã dậy thì, và đây là một cái chu kỳ kinh nguyệt đầu tiên trong cuộc đời của bé. Dạ. Như quý vị đã biết một bé gái mà đến cái giai đoạn dậy thì dưới cái tác động của các cái hormone sinh dục là progesterone và estrogen thì nó sẽ tác động lên cái buồng trứng, nó làm cho cái buồng trứng đang là ngủ yên trong suốt cái thời gian từ lúc mà bé sinh ra cho đến lúc dậy thì nó sẽ làm cho các cái nang trứng phát triển và phóng ra các cái nang trứng gọi là sự rụng trứng. Và cũng trong cái thời gian này thì cái nội mạc tử cung nó dày lên để nó chuẩn bị nó đón trứng vào. Nếu mà có sự thụ tinh thì cái trứng đó nó sẽ phát triển thành thai nhi. Còn khi mà cái trứng đó không được thụ tinh thì cái lớp nội mạc đó dưới cái tác động của các cái nội tiết tố nó bong tróc ra và nó chảy máu, nó chảy ra ngoài theo cái đường âm đạo. Thì đó là cái hiện tượng kinh nguyệt ở một người phụ nữ, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, vậy thành phần của kinh nguyệt là gồm những gì ạ? Cái thành phần của kinh nguyệt nó gồm máu và một số các cái phần mô niêm mạc của tử cung. Nó chóc ra, nó đi ra ngoài theo cái ngã âm đạo. Thì đó là cái thành phần chính của máu kinh. Và cái máu này thì nó có cái tính chất là nó máu không đông, Ngọc Quyên. Bởi vì khi mà lúc mà nó mới chảy ra đó thì nó còn nằm ở trong lòng tử cung thì nó cũng có cái hiện tượng đông, Ngọc Quyên. Nhưng mà một thời gian vài tiếng đồng hồ sau thì cái sợi fibrin, cái sợi fibrin ở trong máu ấy, là cái sợi đó nó có tác dụng là làm đông máu đó. Nó sẽ hết cái thời gian đông máu và nó tiêu đi, cho nên là cái máu đó nó sẽ không còn đông nữa, Ngọc Quyên. Cho nên cái tính chất của thành phần của máu kinh là gồm có máu, các cái tế bào ở nội mạc tử cung, và cái tính chất của nó là máu không đông. Thì đó là những cái thành phần của một cái máu trong cái chu kỳ kinh nguyệt, thưa Ngọc Quyên. Dạ, vậy thì tại sao người ta gọi là chu kỳ kinh nguyệt ạ, thưa bác sĩ? Người ta gọi là chu kỳ bởi vì như tôi trình bày ở trên đó, là cái hiện tượng kinh nguyệt nó được lặp đi lặp lại mỗi tháng một lần. Trong suốt cái cuộc đời của người phụ nữ, kể từ lúc mà bé gái dậy thì cho đến hết cái tuổi mãn kinh. Nó có cái tính chất lặp đi lặp lại như vậy, cho nên người ta gọi là chu kỳ, thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả. Về cơ bản đó, thì cái quá trình hành kinh của người phụ nữ là giống nhau. Tuy nhiên thì nó có cái sự khác nhau của từng người. Có người thì 26 ngày, có người 28, có người thì 30 ngày, có người là 35, thậm chí có những người 40 ngày, thưa Ngọc Quyên. Thì đó là một cái chu kỳ của kinh nguyệt. Dạ thưa bác sĩ, có bao nhiêu giai đoạn trong chu kỳ kinh nguyệt của người phụ nữ ạ? Người ta chia ra làm 3 cái giai đoạn. Cái giai đoạn thứ nhất là cái giai đoạn tăng sinh, hay người ta còn gọi là cái giai đoạn nõn nang, Ngọc Quyên. Thì đối với cái giai đoạn này đó thì khi mà dưới cái tác động của các cái nội tiết tố nữ thì cái quá trình rụng trứng nó được diễn ra. Nó diễn ra
theo các cái bước sau đây. Thứ nhất là các cái nội mạc tử cung nó dày lên để nó chuẩn bị nó đón cái trứng rụng vào để nó làm tổ. Thì đối với lại cái chu kỳ kinh nguyệt bình thường đó, thì đến khoảng ngày thứ 10 đến ngày thứ 14 thì nó sẽ có một trong vô số những cái nang trứng nó sẽ phát triển thành cái noãn, hay là người ta gọi là cái trứng trưởng thành đó Ngọc Quyên. Và dưới cái tác động của tuyến yên nó sẽ tiết ra cái nội tiết tố LH, hay người ta còn gọi là luteinizing hormone. Thì cái nội tiết tố LH này nó sẽ làm cho một trong số vô vàn những cái trứng đó nó có một cái trứng vượt trội, cái trứng trưởng thành. Mình nói nôm na dễ hiểu là một cái trứng tốt nhất, đủ điều kiện nhất để nó rụng trứng. Thì đó là cái giai đoạn gọi là cái giai đoạn noãn nang, hay người ta còn gọi là cái giai đoạn tăng sinh nha Ngọc Quyên. Cái giai đoạn thứ hai người ta còn gọi là cái giai đoạn chế tiết, hay là còn gọi là cái giai đoạn hoàng thể đó Ngọc Quyên. Đối với cái giai đoạn chế tiết á, thì nó sẽ bắt đầu vào cái ngày 15 đến ngày thứ 28 nếu mà cái chu kỳ 28 ngày. Sau khi mà trứng rụng đó, thì nó sẽ di chuyển tới cái ống dẫn trứng và nó đợi tinh trùng, nó gặp tinh trùng để xảy ra cái hiện tượng thụ tinh. Nếu mà có sự thụ tinh xuất hiện thì cái phần niêm mạc ở trong lòng tử cung nó cũng được dày lên để nó chuẩn bị nó đón cái trứng đó vô làm tổ. Ngược lại, nếu mà không có cái quá trình thụ tinh thì cái lớp niêm mạc ở trong nội mạc tử cung đó nó sẽ bong ra, nó vỡ ra và nó thoát ra ngoài theo cái đường âm đạo. Đó là cái hiện tượng kinh nguyệt. Thì lúc này chị em cũng có một số các cái triệu chứng như là cảm thấy khó chịu, bứt rứt, cặp ngực nó có thể là căng lên, nó làm cho cái người phụ nữ rất là khó chịu, tính tình thì hay cáu gắt, hay nóng giận vô cớ. Thì đó là một vài cái biểu hiện của cái chu kỳ kinh nguyệt nó sắp sửa xảy ra, thưa Ngọc Quyên. Và cái giai đoạn thứ ba là cái giai đoạn hành kinh, hay là cái giai đoạn mà máu kinh nó từ trong lòng tử cung nó thoát ra. Thì đúng vào cái thời điểm này cũng là bắt đầu một cái chu kỳ sau. Thì khi mà người ta tính là cái ngày đầu tiên thấy kinh cũng là cái ngày đầu tiên của một chu kỳ kế tiếp, thưa Ngọc Quyên. Lúc này đó, nếu mà trứng nó không có gặp được tinh trùng, nó không có xảy ra cái hiện tượng thụ tinh, thì cái niêm mạc ở trong lòng tử cung nó sẽ bong chóc ra và nó được đẩy ra khỏi cơ thể qua cái ngã âm đạo. Nó hình thành lên một cái hiện tượng kinh nguyệt ở người phụ nữ, thưa Ngọc Quyên. Thì ở trên màn hình đó, quý vị thấy là đây là một cái biểu đồ mô phỏng một cái chu kỳ kinh nguyệt 28 ngày của phụ nữ. Thì cái màu đỏ từ số 1 đến số 3 đó là cái biểu tượng cho 3 cái ngày hành kinh. Tất nhiên không phải phụ nữ nào cũng hành kinh 3 ngày, có những người 5-6 ngày, thậm chí có những người 7 ngày. Nhưng mà nếu mà trên 7 ngày thì đó là hiện tượng bất thường của kinh nguyệt rồi. Ở đây chúng ta chỉ nói trong cái phạm vi bình thường thôi. Thì cái 3 cái ngày đầu tiên là 3 cái ngày hành kinh. Cái ngày thứ nhất xuất hiện kinh nguyệt thì cũng là cái ngày đầu tiên của một chu kỳ mới. Và tới cái ngày 14, nếu một cái chu kỳ 28 ngày thì cái ngày 14 như quý vị thấy ở trên màn hình đó là cái ngày trứng rụng. Và cái trứng rụng đó thì nó không có cố định là đúng cái ngày 14. Đối với lại cái chu kỳ noãn nang đó, thì nó biến động của Quyên. Nó có thể 14, có thể là 15, 16. Tùy theo cái chu kỳ của cái người phụ nữ đó có đều hay không. Còn cái giai đoạn thứ hai là cái giai đoạn hoàng thể đó, tức là từ cái ngày thứ 14 cho đến cái ngày xuất hiện kinh đầu tiên thì luôn luôn là khẳng định, Ngọc Quyên, luôn luôn là 14 ngày từ khi trứng rụng cho đến lúc bắt đầu xuất hiện một cái chu kỳ kinh thứ hai. Thì cái giai đoạn sau là cái giai đoạn khẳng định. Dựa vào cái chu kỳ kinh nguyệt này mà Ozinoclot người ta áp dụng cái phương pháp này để người ta tính toán cái ngày trứng rụng, và qua đó người ta ngừa thai cũng bằng cái phương pháp tự nhiên này, hoặc là người ta căn cái ngày trứng rụng để tăng cái tỷ lệ thụ thai lên thì người ta cũng áp dụng cái phương pháp dùng cái biểu đồ kinh nguyệt này do hai bác sĩ Ozino và Clot người ta nghiên cứu và người ta phổ biến cho tới ngày hôm nay. Thì đại đa số các chị em cũng vẫn dùng cái phương pháp này và hiện nay thì nó cũng tỏ ra là rất là hiệu quả, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, kinh nguyệt thường bắt đầu ở độ tuổi nào ạ?
Đối với người Việt Nam mình á, thì thường là một bé gái nó sẽ dậy thì vào cái độ tuổi khoảng từ 9 đến 14 tuổi. Tuy nhiên có những trường hợp mà nó sớm hơn 9 tuổi hoặc là trên 14 tuổi. Dạ. Nhưng mà nếu mà từ 16 tuổi trở lên mà không có kinh nguyệt thì đó là bất thường rồi. Thì Dạ. chúng ta phải cho con em chúng ta đi khám. Dạ. Hoặc là nếu mà bé gái nó xuất hiện kinh nguyệt sớm hơn 8 tuổi thì đó cũng là hiện tượng dậy thì sớm. Dạ. Hai cái trường hợp đó thì chúng ta phải đưa các em đi khám các bác sĩ chuyên khoa để người ta phát hiện ra những cái bất thường gì để người ta điều chỉnh cho nó phù hợp và nó bảo đảm được cái sức khỏe sinh sản sau này của các bé gái Ngọc Quyên. Dạ. Dạ thưa bác sĩ, mỗi một chu kỳ kinh nguyệt thì kéo dài bao lâu ạ? Đối với phần đông các chị em phụ nữ thì một cái chu kỳ kinh nguyệt nó rơi vào khoảng 24 đến khoảng 30-32 ngày. Cái trung bình mà thường gặp nhất là 28 ngày thưa Ngọc Quyên. Tuy nhiên cũng có những chị em sớm hơn là khoảng 20-22 ngày hoặc là cao hơn là 30 ngày, 35 ngày, thậm chí có những chị em là 40 ngày một chu kỳ. Tuy nhiên là nếu mà sớm hơn 20 ngày thì đó cũng là bất thường. Hoặc là nếu mà từ 60 ngày trở lên mới có một chu kỳ thì những cái trường hợp đó là người ta xếp vào cái đối tượng là bị rối loạn kinh nguyệt. Dạ. Còn trung bình thì từ 28 ngày Ngọc Quyên. Dạ. Dạ thưa bác sĩ, có các triệu chứng nào mà thường gặp trong cái thời kỳ kinh nguyệt không ạ? Thông thường thì trước khi mà một người phụ nữ hành kinh và trong khi hành kinh luôn thì đối với phụ nữ nó có một số các cái dấu hiệu như sau. Thứ nhất là chị em cảm thấy mệt mỏi, rồi đau lưng, vùng thắt lưng, đau chằng ở dưới vùng hạ vị hay là dân gian mình gọi là đau ở cái vùng ba đì đó Ngọc Quyên. Rồi có thể khó ngủ, ăn uống kém, rồi hai cái bầu ngực của họ thì căng lên và họ cảm thấy là rất là bứt rứt khó chịu. Tính tình họ có thể là thay đổi bất thường, họ dễ cáu gắt vô cớ. Có những cái chuyện mà rất là bình thường thôi, bình thường thì họ không có quan tâm gì đến cái vấn đề đó, nhưng mà khi mà họ rơi vào cái giai đoạn mà hành kinh đó, thì có thể là họ sẵn sàng họ la toáng lên những cái chuyện mà không đáng thì họ cũng rất là cáu gắt. Thì đó là một số các cái dấu hiệu trước khi mà một cái chu kỳ kinh nguyệt đến với họ, và nó có thể xảy ra trong suốt những cái ngày hành kinh của người ta nữa thưa Ngọc Quyên. Tất nhiên là không phải ai cũng có những cái triệu chứng đó, cũng có những người thì những cái triệu chứng đó nó chỉ thoáng qua thôi, nhưng mà cũng có những người thì cái triệu chứng đó rất là rầm rộ, thậm chí là người ta đau bụng rất là nhiều trước khi mà người ta tới cái ngày đèn đỏ, và trong khi những cái ngày đèn đỏ đang xảy ra thì họ cũng đau bụng rất là nhiều. Thì người ta gọi đó là cái hiện tượng thống kinh đó Ngọc Quyên. Dạ. Cho nên là những cái triệu chứng này nó không có cố định ở tất cả mọi người. Nó diễn ra tùy theo từng cái thể trạng của mỗi người phụ nữ khác nhau thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ thưa bác sĩ, thế nào thì được xem là rối loạn kinh nguyệt ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, trung bình cái chu kỳ kinh nguyệt của người phụ nữ thì nó nằm trong độ khoảng 24 đến 38 ngày. Nếu mà cái chu kỳ đó nó sớm hơn 20 ngày và nó trễ hơn 38 ngày thì đó là rối loạn kinh nguyệt. Vấn đề thứ hai nữa là cái chu kỳ đó nó không cố định, tháng thì 20 ngày, tháng thì 40 ngày, rồi tháng sau nữa thì lại 25, 30 ngày. Nó không đều nhau giữa các cái tháng như vậy thì đó cũng là hiện tượng rối loạn kinh nguyệt ở người phụ nữ. Hoặc là có những người bình thường thì kinh nguyệt nó vẫn diễn ra bình thường, tháng nào cũng có, nhưng mà đột nhiên có một cái tháng nào đó 2-3 tháng nó mới có kinh trở lại thì đó cũng là hiện tượng bất thường của một cái chu kỳ kinh nguyệt. Hoặc là đang là ở trong giữa cái chu kỳ thôi thì nó cũng xuất hiện chảy máu giữa cái chu kỳ. Hoặc là cái máu kinh nó ra nó bị đông, hoặc là nó có những cái màu bất thường, hoặc là cái lượng máu nó ra nhiều hơn bình thường hay là ít hơn bình thường thì đó cũng được xếp vào cái hiện tượng rối loạn kinh nguyệt thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, trong thời gian hành kinh thì có những cái bất thường như thế nào thì mình nên đi khám bác sĩ ạ?
Ngọc Quyên biết là đối với người phụ nữ đó thì cái vấn đề kinh nguyệt của người phụ nữ nó phản ảnh không những là cái sức khỏe sinh sản của người phụ nữ mà nó còn phản ánh cái sức khỏe toàn thân của họ nữa. Cho nên là khi mà có bất kỳ cái hiện tượng lạ nào đó trong cái chu kỳ kinh nguyệt của người ta thì chúng ta phải đi khám bác sĩ để phát hiện kịp thời. Thứ nhất là đối với những cái bé gái mà trên 16 tuổi mà chưa có kinh nguyệt thì cũng phải đi khám bác sĩ ngay. Thứ hai nữa là trong vòng 2 tháng như tôi nói hồi nãy hoặc là hơn nữa mà không có kinh. Thứ ba là cái lượng máu kinh nó nhiều hơn bình thường hoặc nó ít hơn bình thường thì mình cũng phải đi gặp bác sĩ. Hoặc là khi mà hành kinh như vậy đó thì cái người phụ nữ đau bụng dữ dội, đau rất là nhiều mà chúng ta hay quen gọi là bệnh thống kinh. Thì đối với tất cả những cái trường hợp như vậy, chúng ta nên đi gặp bác sĩ để thăm khám và được các bác sĩ chuyên khoa người ta sẽ tìm ra cái nguyên nhân nào gây nên cái sự bất thường của kinh nguyệt để người ta điều chỉnh để bảo đảm được rằng cái sức khỏe sinh sản của người phụ nữ nó được bảo đảm và nó bảo đảm được cái sức khỏe toàn thân của người phụ nữ nữa, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình và cung cấp những cái thông tin hữu ích cho chị em phụ nữ trang bị được những kiến thức cần thiết để chăm sóc cho bản thân, để giúp cho cuộc sống của mình được tốt đẹp hơn ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên. Xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về các kiến thức cơ bản về kinh nguyệt của chị em phụ nữ. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.